Có một sự thật tàn nhẫn mà bạn sẽ không bao giờ được dạy ở trường, cũng chẳng thấy trên những tấm banner quảng cáo đầu tư hay trong lời khuyên của một chuyên gia tài chính nào cả. Để giàu có, bạn không thể sống như phần còn lại của thế giới. Bạn phải nghĩ khác, bạn phải hành động khác. Bạn phải học cách trở thành một con sói giữa rừng người đang được dạy cách làm cừu. Cả đời bạn được lập trình để tìm kiếm ổn định, một công việc đủ sống, một căn nhà trả góp 20 năm, một cuộc sống gắn liền với những khoản nợ được hợp thức hóa bằng cái tên hưởng thụ. Nhưng chưa từng ai hỏi bạn, liệu sự ổn định đó có đang giết chết chính tiềm năng của bạn mỗi ngày không? Người giàu không sinh ra từ sự may mắn, họ sinh ra từ một kiểu tư duy khác, tư duy sói. Trong khi đám đông sợ hãi, họ săn mồi. Trong lúc thị trường hỗn loạn, họ nhìn thấy cơ hội. Khi người khác đợi thời điểm đúng, họ đã tạo ra nó. Sói không cần sự cho phép để sống khác biệt, cũng như người giàu không cần đèn xanh từ xã hội để hành động. Video này không phải dành cho người muốn nghe lời an ủi. Đây là cú tát vào nhận thức, một tiếng gầm giữa đêm khuya cho ai đã mỏi mòn trong vòng lặp kiếm, tiêu, tiết kiệm, chết. Nếu bạn từng cảm thấy mình sinh ra để làm nhiều hơn là tồn tại, thì đã đến lúc học lại cách tư duy. Không phải như một con người ngoan, mà như một con sói giữa thị trường. Người giàu không đi tìm sự ổn định. Họ không làm việc để sống. Họ xây hệ thống để tự do. Họ không sợ rủi ro. Họ biết cách kiểm soát nó. Họ không ngồi đợi thời. Họ tạo ra thời. Và họ chắc chắn không bao giờ nghĩ như một con cừu giữa đàn. Họ nghĩ như sói, chủ động, lạnh lùng, sắc bén và sẵn sàng săn mồi khi phần còn lại còn đang mơ giấc mơ ổn định. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ 8 tư duy sói của người giàu. Những tư duy mà nếu bạn nắm được, chỉ cần một thôi, bạn cũng đã đủ để xoay chuyển hoàn toàn cách mình sống, kiếm tiền và vươn ra khỏi vòng lặp nghèo bền vững mà xã hội lập trình sẵn. Và nếu bạn đã sẵn sàng bị đập nát những gì mình từng tin là đúng, thì hãy tiếp tục xem. Vì đây không phải video động lực, đây là video thức tỉnh. Chào mừng bạn đến với tư duy sói, cuộc chơi không dành cho cừu. Phần 1. Cừu và sói, bạn đang ở bên nào? Tư duy là thứ phân định tầng lớp, không phải số dư trong tài khoản. Nếu bạn nghĩ giàu nghèo chỉ là chuyện tiền bạc, bạn đã bị lừa. Tiền chỉ là hệ quả. Thứ tạo ra sự phân tầng thực sự là tư duy. Và có 2 loại tư duy cơ bản đang tồn tại trong xã hội này: tư duy cừu và tư duy sói. Cừu là biểu tượng của sự ngoan ngoãn, tuân thủ và tin tưởng tuyệt đối vào hệ thống. Cừu được nuôi để tồn tại, không phải để tự do. Chúng đi theo đàn, sống theo lịch trình người khác đặt ra và chết trong sự an toàn do kẻ chăn dắt vẽ nên. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao cả một xã hội lại dạy bạn phải học hành chăm chỉ, thi cho giỏi, kiếm việc ổn định rồi trả nợ đến già? Ai thiết kế chương trình này và họ có thực sự sống theo nó không? Sói thì khác. Sói không đi theo con đường có sẵn. Sói nhìn bản đồ, vẽ lại đường đi và nếu cần, nó xé nát bản đồ đó. Tư duy sói là tư duy phân tích, chủ động, tỉnh táo và không bao giờ thỏa hiệp với sự an phận. Sói không chờ cơ hội gõ cửa, nó sẵn tìm cơ hội và nếu không có, nó tạo ra. Trong thị trường tài chính, khi cừu hò hét AI là tương lai, sói lặng lẽ gom bất động sản ở nơi không ai để ý. Khi đám đông đổ tiền vào xu hướng, sói tìm những tài sản bị đánh giá thấp, nơi có giá trị thực nhưng không ai nhìn thấy. Bởi vì sói hiểu, nơi nào ồn ào nhất, nơi đó thường là nơi bẫy đã giăng. Bạn có thấy không? Cả xã hội được lập trình để phản ứng, chứ không phải để chủ động. Khi thị trường rơi, cừu hoảng loạn bán tháo. Khi thị trường tăng, cừu nhảy vào với lòng tham. Sói thì ngược lại. Khi máu đổ, sói săn mồi. Khi đám đông hưng phấn, sói rút lui. Tư duy sói là tư duy của kẻ chiến lược, không phải kẻ cảm tính. Nhưng vấn đề không nằm ở chỗ bạn muốn làm sói. Ai chẳng muốn. Vấn đề là bạn đã được lập trình làm cừu quá lâu. Bạn sợ sai, sợ mất mặt, sợ rủi ro, sợ bị chê khác người. Bạn được dạy rằng cứ làm theo người khác, đi đường an toàn, ổn định là tốt. Nhưng có ai từng hỏi, ổn định để làm gì? Ổn định có thực sự tồn tại không? Hay chỉ là một cái bẫy được xây dựng bằng quảng cáo ngân hàng, hợp đồng lao động và nỗi sợ bị bỏ lại? Câu hỏi thật sự nên là, ai có lợi khi bạn tin vào ổn định? Ai có lợi khi bạn đi làm 8 tiếng một ngày, trả góp 30 năm, cày cuốc mà vẫn không đủ tiền nghỉ hưu? Còn bạn đang đóng vai gì trong hệ thống đó? Sự thật là, xã hội không cần quá nhiều sói. Một đàn cừu ngoan dễ quản hơn rất nhiều. Một người luôn đúng giờ đi làm, đều đặn tiêu tiền vào dịp giảm giá, không chất vấn gì về đồng lương hay hệ thống thuế, đó là khách hàng hoàn hảo.
Nhưng sói thì không mua giấc mơ đó. Sói tỉnh táo nhìn thấy bản chất vận hành của xã hội và thay vì phục tùng, nó xây hệ thống của riêng mình. Bạn từng nghĩ làm freelancer là nguy hiểm, làm doanh nhân là mạo hiểm, làm đầu tư là đánh bạc. Đó là thứ người ta nói để bạn đừng làm. Vì nếu bạn dám làm, bạn sẽ không còn cần đến họ nữa. Bạn sẽ không còn là cừu. Và cừu bỏ đàn luôn là mối nguy cho người chăn dắt. Có một sự thật ít ai dám nói. Cừu sống để được yên ổn, rồi chết trong vô danh. Sói sống nguy hiểm, nhưng được tự do và để lại dấu vết. Nên câu hỏi không phải là bạn có muốn làm sói không, mà là bạn còn muốn làm cừu đến bao giờ nữa. Sự lựa chọn bắt đầu từ việc bạn nhìn lại chính mình hôm nay. Bạn đang tiêu tiền để thể hiện hay để sinh lời? Bạn đang học vì chứng chỉ hay vì kỹ năng? Bạn đang kiếm tiền theo giờ làm hay theo giá trị tạo ra? Bạn đang tiêu thụ thông tin hay biết cách phân tích nó? Đây không phải là câu chuyện về giàu nghèo. Đây là cuộc chiến ngầm giữa tư duy bị điều khiển và tư duy tự chủ. Cừu chờ được dắt, sói tự chọn đường đi. Cừu cần sự cho phép, sói cần sự tự do. Và bạn đang ở bên nào? Nếu bạn chưa bao giờ tự hỏi điều đó, thì xin chia buồn, bạn đã sống như cừu quá lâu mà không nhận ra. Nhưng điều tuyệt vời là, bất kỳ cừu nào cũng có thể hóa sói nếu dám gạt bỏ cái gọi là bình thường và bắt đầu chất vấn toàn bộ tư duy đã được nhồi nhét từ bé. Và đó mới là khởi đầu của sự tự do thực sự. Phần 2. Người giàu không chờ thời, họ tạo ra nó. Sự khác biệt không nằm ở vận may mà ở cách bạn phản ứng với hỗn loạn. Một trong những ảo tưởng nguy hiểm nhất mà xã hội gieo vào đầu bạn, đó là hãy chờ thời cơ. Nghe có vẻ hợp lý, có vẻ an toàn, nhưng thực chất là lời ru ngủ khiến bạn trì hoãn suốt cả đời. Và trong khi bạn chờ đợi thời điểm hoàn hảo để bắt đầu, để đầu tư, để hành động, thì người giàu đã tạo ra kết quả. Người giàu không ngồi đó than thở giờ chưa đúng lúc. Họ biến thời điểm tồi tệ nhất thành cơ hội vàng. Khủng hoảng tài chính, họ săn tài sản giá rẻ. Đại dịch toàn cầu, họ mở rộng hệ sinh thái online. Thị trường lao dốc, họ thâu tóm doanh nghiệp đang hấp hối. Đó không phải phép màu, đó là tư duy hành động ngược dòng. Bạn nghĩ Warren Buffett giàu vì gặp thời? Không, ông ta giàu vì có thói quen săn cơ hội trong khi người khác chỉ thấy thảm họa. Khi thị trường đỏ lửa năm 2008, người ta hoảng loạn rút tiền khỏi cổ phiếu, còn ông ấy mua vào hàng tỷ đô la Mỹ. Câu nói, hãy tham lam khi người khác sợ hãi không phải khẩu hiệu, đó là chiến lược sống còn của người giàu. Bạn cần hiểu, thị trường không có thời điểm hoàn hảo. Nếu bạn cứ đợi lúc mọi thứ ổn định, thì bạn đang đợi trong ảo giác. Ổn định là thứ được vẽ ra để trấn an đám đông, nhưng không bao giờ tồn tại thật. Còn người giàu thì biết, hỗn loạn mới là mảnh đất màu mỡ nhất để gieo mầm quyền lực. Khi tất cả đều bỏ cuộc, họ là người bắt đầu. Khi tất cả đều hoảng sợ, họ điềm tĩnh đo lường. Vì sao bạn không dám như họ? Không phải vì bạn yếu, mà vì bạn được dạy phải sợ rủi ro. Rủi ro là kẻ thù, sai lầm là thất bại. Đó là thứ trường học, gia đình, truyền thông đã nhồi vào đầu bạn từ nhỏ. Nhưng với người giàu, rủi ro là công cụ. Họ không né tránh rủi ro, họ học cách kiểm soát nó, định lượng nó, phân tích nó và tận dụng nó. Rủi ro với họ là đòn bẩy, không phải án tử. Sự khác biệt lớn nhất giữa người giàu và đám đông không nằm ở việc họ biết gì, mà ở việc họ hành động khi người khác nghĩ ngợi. Họ tạo ra dòng tiền trong khi bạn còn viết danh sách mục tiêu năm mới. Họ xây hệ thống trong khi bạn còn đang lên kế hoạch bắt đầu lại từ thứ Hai tuần sau. Họ đầu tư khi bạn vẫn đang đợi, cho đến khi quá muộn. Nếu bạn cứ chờ đợi thời cơ, thì chính bạn sẽ trở thành cơ hội cho người khác săn mồi. Bạn sẽ là tài sản giá rẻ tiếp theo. Bạn sẽ là lao động rẻ được thuê khi công ty họ mở rộng sau khủng hoảng. Bạn sẽ là khách hàng tiềm năng mua lại sản phẩm mà họ đã tạo ra trong lúc bạn còn sợ hãi. Người giàu không giàu vì họ giỏi hơn bạn. Họ giàu vì họ bắt đầu khi bạn còn do dự. Họ chơi khi bạn còn ngồi ngoài. Họ chấp nhận rủi ro, thất bại, mất mát và rồi học từ nó. Còn bạn thì sao? Vẫn đang đợi thời điểm đúng. Xin lỗi, nhưng nếu bạn cần sự hoàn hảo để bắt đầu, thì bạn sẽ không bao giờ bắt đầu. Cuộc chơi này không có tín hiệu, báo hiệu an toàn. Người thắng là người dám xông ra giữa bão, trong khi phần còn lại còn đang trốn dưới gầm bàn, chờ trời quang. Câu hỏi không phải là liệu bây giờ có đúng lúc không? Câu hỏi là bạn sẽ còn trì hoãn đến bao giờ? Và nếu bạn không thể tự trả lời điều đó, thì ai đó đang giàu lên nhờ sự trì hoãn của bạn. Phần 3. Tâm lý đám đông là cái bẫy nguy hiểm nhất. Chỉ cần bạn làm theo số đông, thì kết quả của bạn
cũng sẽ tầm thường như họ hoặc tệ hơn. Bạn đã bao giờ đứng giữa trung tâm thương mại, thấy một đám đông tụ lại và tự nhiên bạn cũng bước tới xem? Chưa biết có gì, nhưng đông người là chắc chắn phải thú vị. Chào mừng bạn đến với Tâm lý bầy đàn, thứ vũ khí mạnh mẽ nhất đang thao túng mọi quyết định của bạn, từ tiêu dùng cho đến đầu tư, từ chọn nghề đến định nghĩa thành công. Xã hội không dạy bạn cách suy nghĩ độc lập, nó huấn luyện bạn phản ứng theo đám đông. Khi ai cũng lao vào thị trường bất động sản, bạn thấy mình cũng nên mua một căn. Khi cổ phiếu tăng mạnh, bạn nghĩ không mua là lỡ cơ hội. Khi ai đó đăng clip thu nhập 200 triệu một tháng từ bán hàng online, bạn cũng đăng ký khóa học kinh doanh cấp tốc. Bạn không thực sự phân tích, bạn chỉ không muốn bị tụt lại phía sau. Và đó là lý do tại sao người giàu luôn đi ngược dòng, không phải vì họ thích thể hiện, mà vì họ hiểu bản chất của thị trường. Nơi nào ồn ào nhất, nơi đó thường là nơi cái bẫy được giăng kỹ nhất. Khi người nói về AI, blockchain, NFT, đầu tư bất động sản nghỉ dưỡng, thì sói tài chính đã rút khỏi cuộc chơi đó từ lúc bạn còn đang cân nhắc tham gia. Bạn thấy truyền thông tung hô cổ phiếu công nghệ. Đó là lúc dân đầu tư chuyên nghiệp đang chốt lời. Bạn nghe đồn vàng đang không thể lỗ. Đó là lúc vàng chuẩn bị điều chỉnh. Đám đông không bao giờ biết khi nào là đỉnh, vì họ không đo lường, họ chỉ cảm nhận. Và cảm nhận của đám đông thì luôn trễ. Người giàu không chạy theo sóng, họ tạo sóng. Và khi sóng lên đỉnh, họ rút lui, để lại bạn cùng với niềm tin vào một danh mục đầu tư đang đỏ rực. Thị trường không cần thông minh để thắng, nó cần tỉnh táo, cần độc lập tư duy, cần khả năng đứng một mình khi cả thế giới hô mua vào. Và người giàu làm được điều đó không phải vì họ can đảm hơn, mà vì họ không bị nghiện sự công nhận từ đám đông. Họ không cần được người khác đồng tình để cảm thấy mình đúng. Bạn nghĩ mình đang đưa ra quyết định cá nhân. Sai rồi. Hầu hết suy nghĩ bạn có đều đến từ một dạng thao túng xã hội rất tinh vi. Thuật toán của mạng xã hội, quảng cáo nhắm mục tiêu, tin tức giật gân, hiệu ứng đám đông, lời khuyên có vẻ hợp lý từ những người xung quanh và bạn tưởng đó là ý của bạn. Đó là điều đáng sợ nhất. Thị trường được tạo ra bởi người nhưng được dẫn dắt bởi tâm lý. Và tâm lý con người thì yếu đuối, nó bị sợ hãi chi phối, nó bị lòng tham dẫn dắt, nó bị ảo tưởng mọi người làm thì chắc là đúng. Làm cho tê liệt năng lực phân tích. Cừu thì phản ứng theo cảm xúc, sói thì phân tích theo xác suất. Và bạn thử nghĩ xem bao nhiêu lần trong đời bạn đã ra quyết định chỉ vì thấy mọi người đều làm vậy. Bao nhiêu lần bạn mua hàng vì ai cũng dùng. Bao nhiêu lần bạn chọn công việc, đầu tư, sản phẩm, lối sống chỉ vì nó phổ biến. Sự phổ biến không đồng nghĩa với sự đúng đắn. Sự phổ biến chỉ có nghĩa là dễ tin, dễ làm và dễ chấp nhận. Nhưng dễ thì không bao giờ dẫn bạn tới giàu có. Dễ chỉ dẫn tới trung bình. Và nếu bạn đang sống trung bình, thu nhập trung bình, tư duy trung bình, thì bạn chính là nạn nhân của cái bẫy đám đông mà không hề hay biết. Người giàu không phải vì họ không sợ đám đông, mà vì họ biết đám đông là gì. Họ hiểu cách đám đông vận hành. Họ biết khi nào đám đông sắp vỡ bong bóng. Họ không chống lại đám đông. Họ dùng đám đông để làm giàu, giống như cá mập dùng đàn cá nhỏ để dẫn dụ mồi. Họ không tin vào trào lưu. Họ phân tích dữ liệu. Họ không đầu tư vì đang nổi. Họ đầu tư vì giá trị nội tại. Họ không chạy theo đám đông. Họ quan sát đám đông để biết lúc nào nên ra tay. Bạn có thể học kỹ năng phân tích kỹ thuật, đọc biểu đồ, nghiên cứu thị trường. Nhưng nếu bạn không học cách kiểm soát cảm xúc, bạn vẫn sẽ thua. Vì bạn không thua vì thiếu kiến thức. Bạn thua vì bị cuốn theo tâm lý của đám đông mà tưởng là tư duy của chính mình. Và đây là bài học khó nuốt nhất. Để thắng trong thị trường, bạn phải học cách đứng một mình, phải học cách làm trái ý số đông, phải học cách không làm gì cả khi ai cũng hối hả, và phải học cách hành động khi không ai dám làm. Đó là tư duy của sói. Không phải lúc nào cũng gầm gừ, nhưng khi ra tay là kết liễu. Vậy bạn đang là ai? Người bị sóng cảm xúc của đám đông cuốn đi? Hay người tỉnh táo nhìn sóng, đợi gió đổi chiều và thả lưới đúng lúc? Câu trả lời đó sẽ quyết định bạn sống đời tài chính thế nào trong 5 năm tới. Phần 4. Tiền không chết. Chỉ có người không biết dùng tiền. Bạn không thiếu tiền. Bạn thiếu tư duy để khiến tiền sinh sôi. Tiền là thứ dễ bị hiểu lầm nhất trên đời. Người nghèo xem tiền là đích đến. Người trung lưu xem tiền là phần thưởng sau nỗ lực. Còn người giàu, họ xem tiền như một công cụ.
một vũ khí, một hạt giống, và điều khác biệt nằm ở chỗ người nghèo tiêu tiền, người giàu khiến tiền sinh ra tiền. Bạn từng nghe câu tiền không mua được hạnh phúc, nghe đạo đức, nghe cao thượng. Nhưng đó là câu nói của người không biết dùng tiền. Vì người giàu chẳng bao giờ đòi tiền phải mua hạnh phúc. Họ dùng tiền để mua tự do, mua thời gian, mua quyền kiểm soát, mua khả năng lựa chọn. Và điều quan trọng nhất, họ dùng tiền để mua ra thêm tiền. Trong khi bạn ôm khư khư vài chục triệu tiết kiệm trong sổ, sợ rủi ro, sợ mất mát, thì tiền của người giàu đang nhảy nhót khắp nơi. Cổ phiếu, trái phiếu, startup, bất động sản, thậm chí cả các thị trường bạn chưa từng nghe tên. Và khi bạn nghĩ mình đang giữ tiền, thì thật ra bạn đang làm tiền mất giá mỗi ngày. Bởi vì lạm phát không chờ bạn sẵn sàng. Kinh tế không quan tâm bạn còn đang học hỏi. Trong cuộc chơi này, hoặc bạn biết cách vận hành tiền, hoặc bạn bị tiền vận hành. Người nghèo làm ra tiền rồi đem gửi ngân hàng. Người giàu nhận được tiền và ngay lập tức hỏi, tôi có thể đầu tư nó ở đâu để ít nhất nhân đôi trong 5 năm? Đây là sự khác biệt cốt lõi. Và sự thật đau đớn là phần lớn chúng ta không được dạy cách sử dụng tiền. Trường học dạy bạn cách kiếm tiền bằng sức lao động, nhưng không dạy bạn cách khiến tiền lao động cho bạn. Bạn đi làm 8 tiếng mỗi ngày, tiêu 4 tiếng để giải trí, và chẳng bao giờ dành nổi 1 tiếng để học cách sử dụng tiền hiệu quả. Bạn thậm chí còn cảm thấy sai trái khi nghĩ đến chuyện đầu tư, vì bạn được nhồi vào đầu rằng đầu tư là rủi ro. Chỉ người có tiền mới nên đầu tư, người bình thường thì nên tiết kiệm. Câu chuyện đó nghe có vẻ hợp lý, nhưng nó là một trong những lời nói dối vĩ đại nhất của xã hội hiện đại. Bạn không thể tiết kiệm để trở nên giàu có, không thể. Và bất cứ ai bảo bạn điều ngược lại là người chưa từng tự do tài chính. Vì tiền không sinh lời khi nó đứng yên. Tiền giống như nước, nếu không chảy, nó bốc hơi. Còn nếu biết dẫn dòng, bạn có thể biến một dòng nước nhỏ thành cả con sông thu nhập thụ động. Người giàu không giữ tiền mặt, họ giữ tài sản. Họ không sợ tiêu tiền, họ sợ để tiền nằm im. Họ tiêu tiền như một nhà đầu tư, chứ không phải như một người tiêu dùng. Nghĩa là mỗi lần bỏ ra 1 đồng, họ luôn hỏi, số tiền này có mang lại điều gì trong 6 tháng tới, 1 năm tới, 5 năm tới? Bạn có từng đặt câu hỏi đó chưa? Nếu bạn tiêu tiền chỉ để cảm thấy vui, thì bạn đang mua sự hưng phấn ngắn hạn bằng cái giá của sự mù quáng dài hạn. Và xã hội rất khéo léo trong việc khiến bạn tin rằng mình xứng đáng được thưởng. Mỗi chiến dịch marketing đều đánh vào cảm xúc đó. Bạn làm cả tháng trời, bạn xứng đáng mua cái điện thoại mới. Bạn vừa được tăng lương, bạn xứng đáng đi du lịch nghỉ dưỡng. Nhưng rồi sau đó thì sao? Tài khoản cạn kiệt. Bạn quay lại điểm xuất phát và tiếp tục phấn đấu để được tiêu tiếp. Đó không phải là vòng tròn thành công. Đó là vòng xoáy nô lệ tài chính được tô son bởi chủ nghĩa tiêu dùng. Người giàu có thể cũng tiêu xài, nhưng họ tiêu sau khi đã đầu tư, không phải thay cho đầu tư. Họ hiểu rõ sự khác biệt giữa tiêu sản, thứ mất giá sau khi mua, và tài sản, thứ tiếp tục tạo ra tiền sau khi sở hữu. Và họ ưu tiên tài sản, vì họ hiểu ai kiểm soát được tiền, người đó kiểm soát được tự do. Bạn có thể bắt đầu với số tiền nhỏ. Quan trọng là bạn bắt đầu học cách nhìn tiền như một công cụ, không phải mục tiêu. Thay vì hỏi tôi có đủ tiền để đầu tư chưa, hãy hỏi tôi có đủ kiến thức và gan để bắt đầu hay chưa. Không ai sinh ra đã biết quản lý tài chính, nhưng bạn có thể học cách đánh giá rủi ro, học cách phân tích cơ hội, học cách đọc báo cáo tài chính, hiểu về mô hình kinh doanh, nhận diện chu kỳ thị trường. Và quan trọng nhất, học cách nhìn tiền như thứ phải vận động không ngừng, nếu không muốn nó bị cuốn đi bởi lạm phát và chính sách tiền tệ. Đừng tin vào sự ổn định tài chính nếu bạn không biết dòng tiền của mình đang đi đâu. Đừng tự huyễn rằng mình còn trẻ, chưa cần đầu tư. Chính vì bạn còn trẻ, bạn càng phải bắt đầu sớm. Để sai lầm nhỏ hôm nay không thành bi kịch lớn sau này, tiền không chết. Chỉ có người không biết dùng tiền là tự kết liễu cơ hội của chính mình. Và nếu bạn không làm tiền làm việc cho bạn, thì hãy tin điều này. Bạn đang làm việc cho tiền, và cho những người biết dùng tiền như một con sói. Phần 5. Rủi ro không phải kẻ thù, mà là thước đo bản lĩnh. Chỉ những ai đủ tỉnh táo để nhìn thẳng vào rủi ro mới đủ tư cách để gặt hái phần thưởng. Từ bé, bạn được dạy rằng an toàn là trên hết. Đừng chơi trò đó nguy hiểm. Học ngành này đi, ít rủi ro. Làm công ăn lương là ổn định nhất. Nghe có vẻ tử tế, đầy yêu thương. Nhưng bạn không biết,
Đó là chương trình cài đặt sẵn để giết chết mọi tiềm năng mạo hiểm trong bạn. Và nếu bạn không thức tỉnh, bạn sẽ đi cả đời mà không dám liếc nhìn những gì vượt ngoài vùng an toàn, nơi mà phần lớn phần thưởng tài chính thật sự đang nằm. Rủi ro không phải là kẻ thù. Rủi ro chỉ là công cụ lọc ra người nghiêm túc khỏi kẻ mộng mơ. Nó giống như cánh cửa, nơi bạn phải đặt cược để được quyền bước vào thế giới của những người kiểm soát được vận mệnh tài chính của họ. Nếu bạn luôn tránh rủi ro, bạn sẽ luôn đứng ngoài cuộc chơi. Và tệ hơn, bạn sẽ sống cả đời trong cảm giác mình đã đúng đắn, trong khi tiền và cơ hội cứ trôi tuột khỏi tay. Người nghèo né rủi ro như né lửa. Người giàu ôm lấy rủi ro như một phần không thể thiếu của cuộc chơi. Không phải vì họ liều, mà vì họ hiểu, không có cái gọi là không rủi ro. Kể cả bạn không đầu tư, không kinh doanh, không mạo hiểm gì, bạn vẫn đang đối mặt với rủi ro. Rủi ro mất giá của đồng tiền, rủi ro mất việc, rủi ro bị tụt hậu, rủi ro sống cả đời trong lo âu. Vấn đề là, bạn muốn đối mặt với rủi ro có chủ đích, hay để rủi ro âm thầm gặm nhấm bạn từng ngày? Người giàu không làm liều, họ tính xác suất, họ đo lường, họ phân tích, họ sẵn sàng mất một ít để có cơ hội lời nhiều. Và khi thua, họ học, họ không đổ lỗi, không đùn đẩy, không than số. Họ hiểu thất bại là học phí của cuộc chơi lớn. Bạn không thể lấy bằng triệu phú mà không học phí cho những lần ra quyết định sai. Hãy nhìn các nhà đầu tư thiên tài, từ Ray Dalio đến Howard Marks, từ Peter Lynch đến Nassim Taleb. Điểm chung của họ là gì? Không phải họ né rủi ro, họ đối thoại với nó, họ xây dựng chiến lược phòng vệ, họ phân bổ vốn, họ giữ tâm thế linh hoạt. Và đặc biệt, họ không bao giờ để cảm xúc lái quyết định. Đó là điều mà đám đông không làm được, vì đám đông ra quyết định bằng cảm xúc, còn người giàu ra quyết định bằng hệ thống. Bạn muốn đầu tư nhưng sợ mất tiền. Tốt, sợ là dấu hiệu của sự tỉnh táo, nhưng nếu vì sợ mà đứng yên thì đó là ngu xuẩn. Thông minh là khi bạn biến nỗi sợ thành kế hoạch. Bạn không cần nhảy vào thị trường như con bạc, bạn cần tiếp cận nó như một nhà toán học. Bạn có thể bắt đầu nhỏ, kiểm soát lỗ, tăng dần khi có niềm tin dữ liệu, nhưng nhất định phải bắt đầu. Còn hơn là ngồi đó năm này qua năm khác, an ủi mình rằng rồi một ngày nào đó tôi sẽ... Tin buồn là một ngày nào đó sẽ không bao giờ đến. Nếu hôm nay bạn vẫn chọn trốn tránh, bạn có từng thấy ai thành công mà không từng thua lỗ? Không có. Nhưng bạn thấy đấy, xã hội chỉ kể về thành quả, không kể về hành trình. Nó tô vẽ người giàu như may mắn, như thiên tài, để bạn không cảm thấy tội lỗi vì mình không làm được. Nhưng nếu bạn đủ tỉnh táo, bạn sẽ thấy phía sau mỗi thành công là một chuỗi những quyết định đối mặt với rủi ro, có tính toán, có sai lầm, có điều chỉnh, có học hỏi và lặp lại. Rủi ro giống như lửa. Nếu bạn biết dùng, nó nấu ăn, sưởi ấm, thắp sáng. Nếu bạn sợ nó, bạn sẽ sống trong bóng tối. Không ai bắt bạn liều mạng. Nhưng ai cũng cần học cách sống với lửa. Và nếu bạn nghĩ rằng làm công ăn lương là ít rủi ro, thì bạn nên nhìn kỹ lại. Lương không tăng kịp lạm phát. Việc làm có thể bị AI thay thế. Sức khỏe bạn có thể xuống bất kỳ lúc nào. Một cuộc khủng hoảng là đủ để bạn trắng tay nếu bạn chỉ có một nguồn thu nhập. Bạn nghĩ bạn an toàn. Nhưng thật ra bạn chỉ nghèo một cách ổn định. Người giàu thì khác. Họ chia nhỏ rủi ro. Họ không đặt hết trứng vào một giỏ. Họ đa dạng hóa dòng tiền. Họ có thu nhập thụ động. Họ đầu tư vào bản thân không phải chỉ bằng sách vở, mà bằng trải nghiệm trong thực chiến. Và chính trải nghiệm đó, chứ không phải bằng cấp, là vốn sống giúp họ phân tích rủi ro ngày càng chính xác hơn. Rủi ro không biến mất, nhưng bạn có thể trở nên mạnh hơn rủi ro. Và sự mạnh mẽ đó không đến từ việc tránh né. Nó đến từ hành động, từ va vấp, từ sai lầm có chiến lược. Và từ việc bạn chấp nhận rằng nếu bạn muốn phần thưởng lớn, bạn phải chơi ván bài lớn. Chốt lại, bạn phải tự hỏi, bạn muốn sống thế nào? Một cuộc đời không sai sót, nhưng cũng không bao giờ có đột phá? Hay một hành trình dám sai, dám sửa, dám chơi và dám thắng? Bạn chọn con đường nào, thì phần thưởng bạn nhận được sẽ tương ứng với lòng can đảm bạn bỏ ra. Phần 6. Tư duy đòn bẩy, sức mạnh của người biết nghĩ lớn. Người bình thường dùng sức, người giàu dùng đòn bẩy. Và đó là lý do bạn mệt, còn họ giàu. Bạn đang làm việc chăm chỉ, dành 8 đến 10 tiếng mỗi ngày để kiếm tiền, rồi tự hào rằng mình có trách nhiệm, không ngồi không hưởng thụ như ai đó. Nghe có vẻ đẹp đẽ. Nhưng nếu bạn đang dùng 100% sức của chính mình để tạo ra thu nhập, thì xin chia buồn. Bạn đang chơi trò kiếm tiền theo kiểu thời kỳ nông nghiệp, dùng sức kéo cày.
Trong khi đó, người giàu dùng một công cụ duy nhất, đòn bẩy. Đòn bẩy là cách khiến một người có thể nâng cả ngọn núi nếu biết đặt đúng điểm tựa. Trong thế giới tài chính, đòn bẩy không chỉ là vay mượn, đó là khả năng dùng nguồn lực của người khác để gia tăng tài sản của mình. Tiền của người khác, thời gian của người khác, kỹ năng của người khác, công nghệ, hệ thống, truyền thông. Đó là lý do vì sao bạn làm không nghỉ vẫn không giàu, còn họ không làm gì mà tiền vẫn đẻ ra tiền. Đòn bẩy tài chính, bạn từng nghe tới. Người giàu không dùng hết vốn mình có để đầu tư. Họ vay với lãi suất thấp, mua tài sản sinh lời cao hơn, rồi dùng lợi nhuận để trả nợ và bỏ túi phần dư. Nghe có vẻ rủi ro? Đúng, nhưng nếu bạn kiểm soát được rủi ro, đòn bẩy tài chính là thang máy đưa bạn lên tầng 50 trong khi người khác còn đang leo thang bộ. Đòn bẩy con người, người giàu không làm hết mọi thứ một mình. Họ thuê người giỏi hơn họ trong từng mảng nhỏ. Họ xây đội nhóm. Họ trả tiền để mua thời gian và kỹ năng của người khác. Trong khi bạn tiết kiệm vài triệu đồng để tự làm mọi thứ, từ chỉnh video, viết nội dung, thiết kế logo, chạy quảng cáo, thì họ chỉ tập trung vào thứ tạo giá trị lớn nhất, chiến lược. Họ hiểu mỗi phút họ làm việc vặt là một phút họ không làm chủ được hệ thống. Đòn bẩy công nghệ. Bạn còn đang chật vật làm thủ công, người giàu đã để hệ thống tự động làm việc cho họ 24/7. Từ hệ thống email marketing, chatbot, CRM tới AI phân tích hành vi khách hàng. Họ không dùng thời gian để làm việc, họ dùng thời gian để tối ưu hóa máy móc làm việc. Vì họ biết máy móc không cần nghỉ trưa, không than phiền và không đòi tăng lương. Đòn bẩy hệ thống, họ xây dựng quy trình vận hành có thể mở rộng, không phụ thuộc vào bản thân. Một doanh nghiệp thực sự giá trị khi nó không cần bạn ngồi đó giám sát. Một mô hình kinh doanh có thể nhân bản 10 lần mà không vỡ vụn. Đó mới là thứ người giàu nhắm đến. Trong khi bạn tự hào là mình làm tất cả một mình, thì họ thấy đó là bằng chứng của sự giới hạn. Đòn bẩy truyền thông. Họ không bán hàng từng đơn. Họ tạo thương hiệu để mỗi lời họ nói ra đều mang lại niềm tin, thứ có thể quy đổi thành tiền. Họ viết sách, lên podcast, làm video, không để nổi tiếng mà để xây dựng vị trí trong đầu công chúng. Và khi bạn đã chiếm vị trí đó, bạn không cần phải giao bán nữa. Thị trường sẽ đến với bạn. Giờ thì bạn hiểu vì sao người giàu có thể đi nghỉ dưỡng ở Bali, trong khi tài khoản vẫn báo có giao dịch. Họ không lười, họ thông minh. Họ làm ít hơn bạn, nhưng ở cấp độ cao hơn. Họ không đổ mồ hôi vì từng đồng, họ đổ mồ hôi để xây đòn bẩy, rồi để đòn bẩy làm phần còn lại. Vấn đề là, bạn đã bao giờ được dạy cách dùng đòn bẩy chưa? Hay chỉ học cách làm chăm chỉ, tiết kiệm chi ly và mơ một ngày trúng số? Nhà trường dạy bạn cách trở thành nhân viên giỏi, không dạy bạn cách xây hệ thống. Gia đình dạy bạn cách tiêu xài tiết kiệm, không dạy bạn cách nhân bản dòng tiền. Xã hội tôn vinh sự chăm chỉ, không tôn vinh tư duy hệ thống. Và đó là lý do phần lớn vẫn loay hoay với bài toán tài chính cá nhân, trong khi người giàu đã chuyển sang bài toán tăng trưởng tài sản theo cấp số nhân. Bạn có thể bắt đầu nhỏ. Một freelancer cũng có thể xây đòn bẩy, thuê trợ lý ảo, dùng công cụ tự động hóa, tạo nội dung có thể dùng lại, xây kênh cá nhân để dẫn khách về website. Một người bán hàng online cũng có thể dùng đòn bẩy, tiếp thị liên kết, quảng cáo bám đuôi, gói combo, bán kèm, bán chéo. Một nhân viên văn phòng cũng có thể học đầu tư, tích lũy tài sản từ sớm, tạo blog hoặc kênh chia sẻ kiến thức để xây thương hiệu cá nhân. Đừng đợi bạn có nhiều tiền mới dùng đòn bẩy. Hãy dùng đòn bẩy để có nhiều tiền. Tư duy cày cuốc sẽ khiến bạn mệt mỏi suốt đời. Tư duy đòn bẩy sẽ khiến bạn vượt trội với cùng một lượng nỗ lực. Và đến một lúc nào đó, bạn sẽ nhận ra, khác biệt không phải ai làm nhiều hơn, mà ai làm thông minh hơn. Vì thế, nếu bạn còn đang đo lường thành công bằng số giờ làm việc, bạn đang chơi trò chơi sai luật. Người giàu không thắng vì họ có siêu năng lực. Họ chỉ thắng vì họ biết cách dùng lực của người khác và để lại dấu ấn bằng trí tuệ, chứ không phải mồ hôi. Câu hỏi là, bạn vẫn muốn làm việc quần quật đến khi kiệt sức, hay đã đến lúc học cách dùng đòn bẩy để sống như một con sói giữa rừng, người đang gồng gánh từng ngày? Phần 7. Giấc mơ ổn định, cái bẫy được quảng cáo khéo léo nhất. Bạn không được dạy cách trở nên tự do, bạn chỉ được huấn luyện để trở nên dễ kiểm soát. Ổn định, hai từ tưởng chừng đầy yêu thương, tưởng là bến đỗ bình yên, nhưng thực chất lại là cái vòng kim cô siết chặt tư duy con người hiện đại. Từ nhỏ, bạn đã được tiêm nhiễm rằng ổn định là đích đến tối thượng.
ổn định nghề nghiệp, ổn định tài chính, ổn định cuộc sống. Nghe quá hợp lý, nghe quá dễ chịu. Nhưng hãy hỏi lại, ổn định cho ai? Và ai có lợi khi bạn tin vào điều đó? Đó là cái bẫy tinh vi nhất mà hệ thống xã hội dựng lên, khiến bạn tự hào với cuộc sống trung bình, sợ hãi thay đổi và xem bất kỳ ai sống khác mình là nguy hiểm, liều lĩnh, nghĩ viển vông. Bạn được dạy phải đi học để lấy bằng, đi làm để trả nợ, mua nhà trả góp, cố gắng giữ công việc ổn định rồi nghỉ hưu ở tuổi 60. Nhưng chưa ai hỏi bạn, liệu mô hình đó có thực sự đem lại tự do hay chỉ là một cái cối xay thịt nhân dạng? Ổn định không phải là hạnh phúc. Ổn định là trạng thái dễ kiểm soát nhất. Một người ổn định là một người dễ đoán trước, dễ tính toán, dễ điều khiển. Bạn làm đúng giờ, đóng thuế đúng hạn, tiêu tiền theo kế hoạch của các tập đoàn quảng cáo và mơ về một tương lai mà bạn không dám tự thiết kế. Trong khi bạn chờ được tăng lương 10% mỗi năm thì giá nhà tăng 30%. Giá giáo dục tăng 50%. Giá y tế tăng gấp đôi. Bạn tưởng mình đang tiến bộ, nhưng thật ra bạn chỉ đang sống trong một cái lồng vàng được sơn son lấp lánh. Người giàu thì khác, họ không tìm kiếm ổn định, họ tìm kiếm tự do vận hành. Họ không muốn công việc ổn định, họ muốn hệ thống sinh lời liên tục. Họ không muốn nhà trả góp, họ muốn tài sản tăng giá. Họ không muốn tiết kiệm từng đồng, họ muốn làm chủ dòng tiền. Vì họ hiểu, ổn định là thứ dễ sụp đổ nhất trong thời đại biến động, còn hệ thống mới là thứ tạo ra sự vững bền thật sự. Trong một thế giới mà AI thay thế công việc, khủng hoảng kinh tế có thể xảy ra bất kỳ lúc nào và công nghệ làm biến đổi hành vi người tiêu dùng theo từng quý, bạn còn nghĩ ổn định là khôn ngoan? Hay bạn đang tự trấn an chính mình vì không đủ dũng khí để dấn thân? Ổn định là một cảm giác, không phải một trạng thái thật. Và cảm giác đó được bơm vào đầu bạn bằng quảng cáo ngân hàng, khẩu hiệu công ty bảo hiểm và những câu chuyện thành công trên truyền thông mà bạn không bao giờ được kiểm chứng. Bạn có từng thấy những bài phỏng vấn như cô A làm nhân viên ngân hàng 20 năm, nay có nhà, có xe, có sổ tiết kiệm 1 tỷ. Nghe có vẻ đáng ngưỡng mộ. Nhưng nếu bạn soi kỹ, bạn sẽ thấy cô ấy đã dùng 20 năm tuổi trẻ để đổi lấy một bức tranh thành công được đóng khung. Nhưng đằng sau khung tranh đó là gì? Là sự lo lắng nếu mất việc, là nỗi sợ nếu con bệnh nặng, là sự lệ thuộc vào một dòng lương duy nhất. Người giàu không ngồi chờ bảng lương, họ làm chủ nguồn thu, họ không ngủ yên trên ghế văn phòng, họ ngủ với mắt mở vì họ không tin vào sự an toàn ảo. Bạn có thấy sự thật đó phũ phàng? Tốt, vì phũ phàng là liều thuốc giải độc cho những ảo tưởng êm dịu. Nếu bạn đang mơ về một cuộc sống ổn định, hãy hỏi lại, ổn định đó do ai thiết kế? Do bạn tự vẽ ra hay do xã hội dựng lên để bạn tự nhốt mình trong đó? Ổn định là một cái lồng, và lồng nào cũng có cửa. Vấn đề là bạn có đủ can đảm để mở nó không? Hãy thử sống khác. Hãy thử đặt câu hỏi, nếu tôi dám phá bỏ sự ổn định giả tạo này, tôi sẽ đạt được điều gì? Không phải ai cũng nên nghỉ việc, không phải ai cũng cần đầu tư mạo hiểm, nhưng ai cũng cần tỉnh thức để không nhầm lẫn giữa cảm giác an toàn và sự tự do thật sự. Người giàu không cần an toàn, họ cần kiểm soát, họ cần hệ thống, họ cần quyền lựa chọn. Vì họ hiểu, kẻ càng sợ mất, càng không bao giờ dám thắng. Vậy bạn sẽ chọn gì? Một cuộc sống ổn định hay một hành trình có rủi ro nhưng thật sự thuộc về bạn? Ổn định không bao giờ dẫn tới đột phá. Và nếu bạn cứ sống như cũ, bạn sẽ chết như bao người khác, chưa từng sống thật. Phần 8. Tự do thật sự là dám tư duy như một con sói. Không ai sinh ra để làm cừu. Nhưng nếu bạn không tỉnh thức, bạn sẽ chết như một con cừu mà không hề biết mình từng có nanh vuốt. Chúng ta đã nói rất nhiều về tư duy sói, về bản năng sinh tồn, về khả năng đi ngược dòng, về đòn bẩy, về dũng khí đối mặt với rủi ro. Nhưng tất cả những điều đó đều dẫn về một đích đến duy nhất, tự do. Không phải kiểu tự do sáo rỗng bạn thường nghe trên mạng, làm điều mình thích, sống chill, theo đuổi đam mê. Tự do thật sự là được lựa chọn cách mình sống mà không bị tiền, hệ thống hay nỗi sợ kiểm soát. Bạn có quyền nghỉ việc mà không lo tháng sau có tiền đóng học cho con. Bạn có thể từ chối khách hàng vì giá trị bản thân cao hơn đồng tiền họ đưa. Bạn có thể dừng lại 6 tháng để học thứ mới mà không sợ tài khoản về số âm. Bạn có thể không gồng mình lên thành công theo tiêu chuẩn người khác, vì bạn biết mình đang tự do hơn 90% xã hội. Đó là tự do thật sự, và đó là thứ duy nhất xứng đáng để bạn học cách nghĩ như một con sói. Tự do không phải là đích đến ngẫu nhiên.
Nó là hệ quả của một chuỗi lựa chọn đúng đắn, tỉnh táo, chiến lược, bắt đầu bằng việc từ chối sống như cừu. Nhưng cái giá của tự do là gì? Là trách nhiệm, là cô đơn, là khác biệt, là mâu thuẫn với phần còn lại của xã hội. Bạn phải chịu trách nhiệm cho tài chính của mình, không đổ lỗi cho kinh tế, cho nhà nước, cho gia đình. Bạn phải học cách đứng một mình khi cả đám đông đi về một hướng và bạn chọn con đường vắng. Bạn phải dám mâu thuẫn với những sự thật phổ biến, như có nhà là thành công, làm nhà nước mới ổn định, tiết kiệm là khôn ngoan. Bạn phải học, không phải để thi, mà để hành. Không phải để có bằng, mà để có quyền. Không phải để khoe kiến thức, mà để vận hành tiền bạc và cuộc đời. Tự do là lựa chọn mỗi ngày. Khi bạn định mua một món đồ chỉ vì người khác có, bạn có thể dừng lại. Khi bạn sắp ký hợp đồng vay mua căn hộ vì người ta ở tuổi này có nhà hết rồi, bạn có thể chất vấn điều đó. Khi bạn sắp xin vào công ty ổn định mà bản thân thấy tù túng, bạn có thể từ chối. Mỗi lựa chọn như thế, bạn đang bẻ gãy từng mắt xích trong chuỗi xiềng cừu hóa. Và từng hành động đó, từng lựa chọn tỉnh táo đó là một bước để bạn trở thành sói. Tư duy sói không khiến bạn trở thành tỷ phú sau một đêm, nhưng nó sẽ làm bạn không còn là nô lệ. Bạn không cần ai chỉ đường, không cần ai cho phép, không cần đám đông công nhận. Bạn sống theo hệ quy chiếu của chính mình. Và từ giây phút đó, thế giới không còn kiểm soát bạn bằng sợ hãi được nữa. Họ không thể bán nỗi bất an cho bạn, vì bạn biết mình có hệ thống tài chính riêng. Họ không thể thao túng cảm xúc bạn, vì bạn không ra quyết định dựa vào trending. Họ không thể hứa hẹn sự ổn định, vì bạn hiểu ổn định là ảo giác. Họ không thể khiến bạn chạy theo cuộc đua tiêu dùng, vì bạn đã ra khỏi vòng xoáy ấy. Bạn sẽ không còn là con mồi, bạn là người đi săn. Và điều tuyệt vời nhất là bạn không cần sinh ra trong giàu có để nghĩ như một con sói. Bạn chỉ cần tỉnh thức. Bạn chỉ cần bắt đầu từ hôm nay. Gạt bỏ những niềm tin cũ kỹ, gạt bỏ nỗi sợ bị đánh giá, gạt bỏ lý do trì hoãn. Tự do không dành cho kẻ chờ đợi. Tự do không dành cho kẻ ngụy biện. Tự do không dành cho kẻ muốn dễ dàng. Tự do chỉ dành cho những người dám chất vấn tất cả mọi điều họ từng tin là đúng. Và nếu bạn đã đọc đến đây, có thể trong bạn nanh vuốt đã bắt đầu trỗi dậy. Có thể bạn bắt đầu nghi ngờ cái lồng vàng mang tên ổn định. Có thể bạn đã mệt mỏi khi sống như một con cừu ngoan mà chẳng bao giờ thấy tự do thật sự. Nếu vậy, tôi chỉ muốn nói một câu: chào mừng bạn trở lại với bản năng nguyên thủy nhất, bản năng của một con sói. Giờ là lúc cất tiếng gầm.